10 chiếc biên mút bon. Phải ra coi sao ơi. Rồi mút bơm mông cụt. Có đi. Còn đi 7 của chồng ơi. Không, cười là 1. Này đi đâu nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 cái bự mút biên của mình nha. 1, 2, 3, 4, 5. Còn là cái vỏ nó cứng gì? 1, 2, 3, 4, 5. Hay là chưa chín? Mà cứng ngắt này. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 cái này cũng có hạt. 10 cái bự mút biên nha. Hơi cứng, các bạn thông cảm. Các bạn ơi. Hư mất rồi bạn ạ. Mời các bạn nha. Mời các bạn nha. Ngon quá. Cắt hạt đây. Từ từ. Chia. Chị cắt cho ta hạt. Cắt cho ta hạt đi. Các bạn. Cho các bạn một muối nha. Mời các bạn nha. Cho mình cắt đi. Cắt đi. Vậy mình cắt cho em mình cái đã nha. Chị. Chị à. Rồi. Ui. Đâu. Quả ngon thế. Đây là quả của em mình nè. Siêu ngon luôn. Rồi nhận góp cho cầm rồi ăn. Các bạn thấy chưa? Mời các bạn múc băng. Mời các bạn múc băng nha. Mời các bạn múc băng nha. Mình múc băng tiếp của mình đây.